Người mố phá thai và oan theo đuổi phần 1. 1. Hạt mầm không kịp nở. Trang năm nay 32 tuổi, là nhân viên văn phòng trong một công ty truyền thông. Cuộc sống của cô nhìn bề ngoài khá bình lặng, mỗi ngày đi làm 8 tiếng, cuối tuần cà phê cùng bạn bè, thỉnh thoảng đi yoga để giữ dáng. Không ai biết đằng sau gương mặt tươi tỉnh ấy là một góc tối mà chính cô cũng không dám mở ra. Nỗi ám ảnh kéo dài suốt 7 năm qua. 7 năm trước, khi còn trẻ hơn, nông nổi hơn và thiếu bản lĩnh hơn, cô đã đưa ra một quyết định mà cuộc đời cô không bao giờ quên: phá bỏ đứa con đầu lòng. Đó là một buổi chiều mưa, cô nằm lạnh lẽo trên chiếc giường inox trong phòng thủ thuật. Mùi thuốc sát trùng nồng lên đến khó thở. Khi bác sĩ khẽ nói xong rồi, cô chỉ thấy bụng mình trống rỗng đến khó tả. Cô tưởng rằng thời gian sẽ khiến mọi thứ lùi xa. Nhưng Trang đã lầm. Những tháng sau đó, bất cứ khi nào tắt đèn đi ngủ, cô đều nghe thấy tiếng trẻ con khóc yếu ớt như từ trong ngực mình vọng ra. Khi bước qua gương vào buổi tối, cô thấy một bóng nhỏ lướt qua sau lưng. Khi đi cầu thang, cô cảm giác có bàn tay bé xíu níu chân áo. Khi đang làm việc, đôi khi cô nghe tiếng những ai đó gọi "mẹ ơi" rất rõ. Rõ đến mức cô giật mình quay lại. Nhưng Trang luôn tự trấn an, chắc do mình căng thẳng thôi. Cô không biết rằng đó chỉ mới là khởi đầu. Cha 2. Những dấu hiệu xuất hiện trở lại. 3 tháng gần đây, mọi thứ tồi tệ hơn. Cô bắt đầu gặp một giấc mơ giống nhau lặp đi lặp lại. Cô đứng trong một căn phòng trắng toát, phía trước là một cái nôi. Trong nôi không có gì, nhưng lại phát ra tiếng gõ cộc cộc, như có ai bên trong cố gắng bỏ ra ngoài. Cô luôn tỉnh dậy giữa đêm, mồ hôi ướt đẫm, tim đập cực nhanh. Càng đáng sợ hơn là trong vài giây giữa tỉnh và ngủ ấy, cô cảm giác có ai đó ngồi ở mép giường. Một thân hình nhỏ bé, một đôi mắt tròn đen bóng nhìn cô không chớp. Trang từng thử kể cho người yêu hiện tại nghe, nhưng anh chỉ cười. Chắc em xem phim kinh dị nhiều quá. Cô biết anh không hiểu. Không ai hiểu. Một đêm, khi đi vệ sinh lúc 2 giờ sáng, cô mở cửa phòng tắm và bàng hoàng thấy dưới đất ướt sũng nước, dù vòi sen không hề bật. Giữa nền phòng là 2 dấu chân nhỏ, chỉ bằng bàn tay người lớn. Trang đứng chết lặng, cả cơ thể tê dần như bị linh hồn ai đó chạm vào. Cô lùi lại, tay run bần bật, tim thắt lại không thở nổi. Con, phải không? Lần đầu tiên sau nhiều năm, cô thốt lên thành tiếng. Gió đêm thổi qua khe cửa, lạnh đến đau buốt. Là 3. Cuộc gặp kỳ lạ với bà cụ bán hương. Hôm sau, lúc tan làm, cô đi ngang một con hẻm nhỏ gần công ty và vô tình thấy một bà cụ bán hương ngồi nép bên tường. Ánh mắt bà cụ nhìn cô rất lạ, như nhìn thấu cả bên trong tâm trí cô. Trang vô thức dừng lại, bà cụ mỉm cười. Con gặp chuyện rồi phải không? Cô giật mình, không hiểu sao lại hỏi. Bà biết ạ. Bà cụ gật đầu, đôi mắt hiền nhưng sâu thẳm như giếng nước cổ. Oán khí trẻ con, không dễ tan đâu. Con bé ấy theo con lâu rồi. Trang nghe câu đó mà sống lưng lạnh buốt. Con bé? Nhưng con chưa bao giờ biết là trai hay gái. Bà cụ nhẹ nhàng đáp. Là duyên, không thành phận. Nhưng hạt mầm đó có linh. Nó biết con là mẹ. Trang nghẹn giọng. Bà, có thể giúp con không? Con sợ mỗi đêm. Bà cụ im lặng hồi lâu rồi nói. Không ai giúp được nếu con không tự sám hối. Nghiệp này do chính con mở, phải chính con đóng. Nhưng ta có thể chỉ con đường. Bà đưa Trang một túi nhỏ chứa bó nhang màu nâu sẫm. Tối nay đừng trốn nữa, đừng chạy nữa. Con hãy gọi nó, xin nó tha thứ. Rồi mai lên chùa Tịnh Hải gặp thầy Minh An. Trang run đến mức tay gần đánh rơi túi nhang. Nhưng con không chắc mình dám. Bà cụ chỉ nhìn sâu vào mắt cô. Con đã né 7 năm rồi. Con càng né, nó càng theo. Oan khí trẻ con không hại con. Nó chỉ muốn biết con có nhớ nó không. Câu nói ấy như một mũi dao xoáy vào tim Trang. Cả ngày hôm đó, lời bà cụ ám ảnh cô không thôi. Bà 4. Gọi tên đứa trẻ đã mất. Đêm xuống, căn phòng của Trang chìm trong im lặng. Không dám bật đèn ngủ, không dám nhìn gương. Cô châm bó nhang bà cụ đưa, tay run bần bật. Khói nhang bay lên có mùi rất lạ, không giống mùi nhang bình thường. Thoang thoảng, ấm ấm nhưng buồn. Căn phòng trở nên nặng hơn, như có thêm một người nữa đang đứng trong không gian. Trang cố giữ giọng. Nếu con ở đây, mẹ xin lỗi. Khói nhang trao nhẹ như có gió, nhưng cửa sổ vẫn đóng. 7 năm rồi, mẹ chưa một lần nói chuyện với con. Giọng cô nghẹn lại. Mẹ sai rồi, mẹ quá sợ hãi, quá ích kỷ. Mẹ xin con nếu có thể tha cho mẹ. Đột nhiên cạch. Chiếc ghế bên cạnh bàn trang điểm lay nhẹ một cái. Trang giật mình lùi lại sát tường, mặt trắng bệch. Tim cô đập loạn nhịp. Căn phòng lạnh hẳn đi. Khói nhang tụ lại thành hình vòng xoáy ngay gần chỗ chiếc ghế. Tiếng trẻ con khóc,
Lần này không phải tưởng tượng mà vang lên ngay trong phòng, rất nhỏ, rất yếu, như tiếng của một đứa bé chỉ vài tuần tuổi. Trang đổ sụp xuống sàn, hai tay bịt mặt, toàn thân run như không còn hơi sức. Con ơi, mẹ xin lỗi. Mẹ đau lòng lắm. Cô bật khóc nức nở, tiếng khóc làm căn phòng như dội lại âm thanh nghẹn ngào suốt 7 năm bị nén chặt. Trong một thoáng, tiếng khóc nhỏ xíu kia ngừng lại, rồi một tiếng thở dài, rất nhẹ, nhưng rõ đến mức như ngay bên tai. Trang ngẩng đầu lên và lần đầu tiên nhìn thấy rõ ràng một bóng nhỏ như đang đứng phía góc phòng, mờ nhạt nhưng đủ để cô nhận ra hình hài trẻ con. Không rõ mặt, không có thân, nhưng có đôi mắt tròn đen như đã nhìn cô từ rất lâu. Không oán hận, không tức giận, chỉ buồn. Trái tim Trang như tan đi từng mảnh. Mẹ biết rồi, mẹ sẽ không trốn nữa. Mai mẹ lên chùa, mẹ sẽ làm lễ cho con đừng đi lang thang nữa, tội lắm. Bóng nhỏ khẽ nghiêng đầu, một cử chỉ làm Trang bật khóc dữ dội hơn. Ánh mắt ấy giống như đang hỏi, mẹ có nhớ con thật không? Nhang cháy nhanh bất thường, rồi bóng nhỏ tan dần như khói được gió cuốn. Tiếng khóc cũng biến mất, nhưng Trang biết nó chưa đi, nó chỉ bớt oán thôi. Và thật kỳ lạ, khi tiếng khóc biến mất, cô thấy trong lòng nhẹ đi một chút, nhưng kèm theo đó là cảm giác nhói đau, như bị ai bóp tim. 5. Trước khi sang chùa, nghiệp bắt đầu hé lộ. Sáng hôm sau, Trang tới chùa Tịnh Hải theo lời dặn. Nhưng ngay khi bước tới cổng, cô thấy một cảnh tượng khiến mình sững người. Bà cụ bán hương tối hôm trước đang quét sân chùa. Cô chạy tới. Bà ơi, sao bà lại ở đây? Hôm qua bà nói. Bà cụ chỉ mỉm cười hiền từ. Ta sống ở đây mà còn. Ta đâu nói là ta bán hương nơi khác. Trang đứng chết chân. Thì ra, bà biết hết chuyện của con. Từ lâu rồi. Bà cụ nhìn sâu vào cô. Ta không biết, nhưng nghiệp biết. Khi nó nặng, nó tự tìm đường đến chùa. Con cũng vậy. Trang cảm thấy sống lưng lạnh buốt, không phải vì sợ, mà vì cảm giác như đang đứng trước người đã nhìn thấy linh hồn mình. Bà cụ chỉ tay về phía chính điện. Thầy Minh An đang chờ con, đi đi, bắt đầu từ hôm nay, con phải thật sự đối diện. Oan khí trẻ con không hại người, nó chỉ đau, con cần giúp nó siêu thoát trước khi muộn. Trước khi muộn. Trang lặp lại, giọng bà cụ nhìn ra xa, mắt buồn. Nếu trẻ con mang oán khí quá lâu, nó sẽ hóa thành một loại linh không còn chỉ bám mẹ nữa. Trang ôm ngực, tim đập mạnh. Bà nói rõ hơn được không? Bà cụ khẽ đáp. Khi oán khí tích tụ đủ, nó sẽ thành tiểu oanh hồn. Khi đó sám hối sẽ không đủ nữa, phải trả bằng cách khác. Trang cảm giác máu trong người lạnh toát. Con của tôi sẽ thành thứ đó sao? Bà cụ thở dài. Nếu con chậm trễ thì đúng vậy. Trang muốn hỏi thêm, nhưng cổ họng khô khốc không phát ra nổi tiếng nào. Bà cụ đẩy nhẹ lưng cô. Vào đi, phần nghiệp của con mới chỉ bắt đầu. Người mó phá thai và oan hồn theo đuổi phần 2. Một cặp thầy Minh An hé lộ nghiệp lực bị bịt kín. Trang bước vào chính điện chùa Tịnh Hải với tâm trạng rối loạn. Mùi trầm lan nhẹ trong không gian khiến lòng cô bớt hoảng, nhưng không đủ để ngăn cảm giác đang bị số phận đẩy đến trước một cánh cửa lớn mà cô không còn đường lùi. Trên bệ thờ, ngọn đèn dầu lay nhẹ. Đằng sau bàn thờ là một vị tăng khoảng ngoài 50 tuổi, khuôn mặt an tĩnh như mặt hồ, ánh mắt sắc nhưng hiền. Thầy Minh An nhìn cô ngay khi cô vừa bước chân vào. Con đến rồi, oan nghiệp theo con nặng lắm. Thầy thấy từ ngoài cổng. Trang choáng váng, tay siết chặt túi xách. Thầy biết chuyện của con sao? Thầy không biết, nhưng nghiệp và oán khí thì rất rõ. Nó tỏa ra quanh con suốt 7 năm. Con không phải người ác, nhưng con đã phạm một lỗi quá nặng với sinh mệnh nhỏ bé ấy. Trang cúi đầu, nước mắt trào ra. Con không biết, con chỉ sợ. Lúc đó con còn trẻ, không dám giữ con. Thầy lắc đầu nhẹ. Sợ không phải cái tội, nhưng phá bỏ một sinh linh là mở ra một nghiệp sâu. Cái nghiệp ấy không chỉ nằm trong đời này mà còn gắn với nhân duyên quá khứ. Trang ngẩng lên. Nghiệp, quá khứ, con và đứa bé từng gặp nhau sao? Thầy nhìn sâu vào cô, giọng trầm. Không ai đến với mình mà không có duyên. Đứa bé ấy không phải chỉ đơn thuần là con trong một khoảnh khắc ngẫu nhiên. Giữa hai người có mối trói buộc nhiều đời. Con từng là người đã tước đoạt sinh mệnh của nó trong một kiếp khác, và kiếp này nó quay lại làm con của con để trả duyên. Trang đứng bất động, cổ họng như bị bóp chặt. Con từng hại nó. Thầy gật nhẹ. Kiếp trước, con làm nghề chữa trị thảo dược. Một người phụ nữ mang thai tìm đến con, cầu xin chữa bệnh an thai. Nhưng con vì thiếu hiểu biết, dùng sai loại dược thảo khiến thai nhi chết trong bụng. Đứa bé đó mang oán, nhưng chưa đủ duyên để trả. Kiếp này, nó chọn làm con để hóa giải,
nhưng con lại từ chối nó lần nữa. Trang ôm lấy ngực, hơi thở đứt quãng. Trời ơi, con không hề biết, vì nghiệp lực không cần con biết, nó tự vận hành. Nếu không hóa giải, đời đời kiếp kiếp, hai người sẽ cứ gặp nhau trong đau khổ. Nước mắt Trang rơi lã chã. Thầy, giờ con phải làm gì? Con muốn nó siêu thoát, con muốn được tha thứ. Thầy Minh An im lặng hồi lâu, rồi nói, muốn hóa giải, trước tiên con phải đối diện trực tiếp với linh hồn nó, không trốn, không sợ, không chạy. Con phải nhìn nó, gọi tên nó, nhận nó là con mình. Chỉ khi ấy oán mới tan. Nếu không, đứa bé sẽ chuyển hóa sang dạng linh mới, rất khó cứu. Lời này trùng với lời bà cụ bán hương hôm qua. Trang rùng mình. Thầy, tối qua con nhìn thấy nó rồi, một bóng nhỏ ở góc phòng. Nó nhìn con bằng ánh mắt rất buồn. Thầy thở nhẹ, nó không muốn hại con, nó chỉ đau vì bị bỏ rơi hai đời. Con hiểu chứ? Trang sụp xuống. Con hiểu, xin thầy giúp con. Thầy lắc đầu, thầy chỉ đường, người mở là con. Nam cha hai, thầy chỉ cách mở cánh cửa nghiệp. Thầy Minh An đặt trước mặt Trang một chiếc bát đồng nhỏ và một sâu chuỗi bằng gỗ trầm. Tối nay, con phải làm lễ sám hối ngay trong căn phòng của con. Con phải gọi nó bằng danh xưng con, không gọi bằng những từ xa lạ như vong, linh hồn. Nó không phải kẻ thù, nó là con. Trang run lẩy bẩy. Con có cần biết nó là trai hay gái không? Thầy lắc đầu. Không cần, con cứ gọi nó là con của mẹ. Linh thức sẽ tự đáp. Thầy đưa cô 3 chỉ dẫn. 1. Thắp một nén nhang thanh tịnh. 2. Đặt bát nước tinh khiết giữa phòng. 3. Ngồi ngay ngắn, không quay mặt đi, không nhắm mắt khi cảm giác có thứ gì đó xuất hiện. Trang thở gấp. Thầy, con sợ cũng phải làm. Nghiệp không vì con sợ mà biến mất. Đứa trẻ ấy đang đau từng ngày. Oán của trẻ con rất dễ chuyển hóa, nhưng nếu để lâu, nó sẽ thành loại linh hào nhi nộ. Linh thức non, nhưng oán rất sâu. Lúc ấy, nó không còn nhận ai là mẹ nữa. Trang lạnh buốt cả người. Con không muốn điều đó xảy ra. Thầy nhìn vào mắt cô. Vậy tối nay con phải đối diện. Và ngày mai, thầy sẽ giúp con làm lễ cầu siêu đúng pháp. Nếu kịp. Trang lặp lại như bị ai bóp cổ. Thầy không trả lời. Ánh mắt chứa một sự lo lắng mà Trang không hiểu hết. 3. Tối. Nghi thức đối diện với con. Đêm đó, Trang trở về phòng. Gió bên ngoài thổi mạnh, cửa sổ lắc nhẹ từng hồi như có ai gõ. Căn phòng vốn bình thường nay trở nên lạnh dị thường. Trang đặt bát nước xuống sàn, thắp nhang, ngồi đối diện giường. Tay cô run liên tục nhưng cô cố hít sâu. Con, nếu con ở đây, mẹ muốn nói chuyện với con. Khói nhang xoáy lên thành vòng mỏng, rồi đột nhiên lệch sang trái, như có ai đó vừa bước qua. Không khí trong phòng nặng đi rõ rệt. Trang siết chặt chuỗi trầm. Mẹ xin lỗi. Mẹ biết mẹ nợ con. Không chỉ một lần. Mẹ sai. Mẹ xin con tha thứ. Cạch. Chiếc ghế cạnh bàn trang điểm rung nhẹ. Trang cố không nhìn sang hướng khác. Thầy dặn, không được quay đi. Mẹ không bỏ con nữa. Mẹ ở đây. Nếu con buồn, con nhìn mẹ. Khói nhang kéo dài thành một đường mảnh, như đang chỉ về phía giường. Trang nuốt khan. Con muốn mẹ nhìn sang đó. Không có tiếng trả lời, nhưng bóng đèn trần khẽ chập chờn 2 lần. Cô quay đầu từ từ. Trên giường, chỗ mép nệm lún xuống. Không có ai, nhưng dấu lõm rất rõ, giống như có một cơ thể nhỏ đang ngồi. Nước mắt Trang trào ra không kìm được. Con ngồi đó sao? Không khí trong phòng chỉ đáp bằng tiếng gió rít bên ngoài. Trang đưa tay run rẩy chạm nhẹ lên khoảng không ngay cạnh mép giường. Không chạm được gì, nhưng cô cảm giác lạnh buốt như vừa đặt tay vào nước đá. Con ơi, con có nghe mẹ không? Một tiếng khóc nhỏ bật lên. Rất khẽ nhưng rất thật. Và lần này, nó đầy đau. Trang như bị ai siết tim. Mẹ biết, mẹ khiến con đau nhiều lắm. Tiếng khóc lớn hơn một chút. Nhưng mẹ không bỏ con nữa. Mẹ sẽ đưa con đi đến nơi bình yên. Một tiếng gõ nhẹ vang lên, như một bàn tay bé nhỏ đập xuống nệm. Trang chắp tay. Con muốn mẹ bế con sao? Nệm lún xuống sâu hơn. Một câu trả lời rõ ràng. Trang run rẩy nhưng vượt qua nỗi sợ, đưa tay ra như nâng một đứa trẻ. Và đúng lúc ấy, một luồng lạnh xuyên dọc 2 cánh tay cô, như thể ai đó vừa nằm trong vòng tay cô, rất nhẹ, rất yếu. Trang bật khóc thành tiếng. Con ở đây, con thực sự ở đây. Giây tiếp theo, bên tai cô vang lên tiếng thở nhẹ, yếu ớt, đau đớn. Mẹ xin lỗi con. Xin lỗi. Vòng tay cô đột nhiên lạnh gấp đôi. Rồi một điều khiến Trang sởn gai ốc. Một bàn tay cực kỳ nhỏ chạm vào cổ cô. Chỉ 1 giây, nhưng cô cảm giác như bàn tay ấy run lên, sợ hãi, không phải giận dữ. Con đừng sợ, mẹ ở đây mà. Cô thì thầm, nức nở. Khoảnh khắc sau đó, tiếng khóc dừng lại. Trang nhẹ nhàng đặt đứa trẻ vô hình xuống giường, như đặt một sinh linh thật sự. Mai, mẹ sẽ đưa con lên chùa, thầy sẽ giúp con đi nơi khác. Con không còn phải lang thang nữa. Mẹ hứa.
Khói nhang xoay thành vòng tròn, rồi tan chậm như ai đó đang mỉm cười. Căn phòng ấm hơn một chút. Trang lau nước mắt. Con ngủ đi, mai mẹ đưa con đi. Nhưng đúng lúc cô đứng dậy, đèn trần vụt tắt một cái, rồi bật sáng lại. Trên tường xuất hiện một dòng nước dài, như vệt tay trẻ con kéo xuống. Trang đứng chết lặng. Dòng nước cong cong, giống như hình chữ. Không phải tiếng nói, không phải dấu hiệu mơ hồ, mà là một thông điệp. Trang cúi sát lại nhìn. Vệt nước ghép thành hai âm tiết. Mẹ, đau. Cô đổ sụp xuống sàn, toàn thân run như mất hết sức. Và ngay khoảnh khắc đó, ở góc phòng vang lên một tiếng động rất nhẹ. Giống như tiếng móng tay bé xíu gõ lên gỗ. Cốc, cốc, cốc. Không phải giận dữ, không phải oán hận, mà như đang gọi mẹ. Trăng cuối tháng treo lơ lửng trên nền trời xám tro, chiếu xuống con đường nhỏ dẫn về nhà bà Hà một luồng ánh sáng nhợt nhạt. Đêm nay yên tĩnh lạ thường, như thể cả không gian đang nín thở, chờ một điều gì đó sắp xảy ra. Sau buổi gặp gỡ cuối cùng với vị sư già, bà Hà và Tâm trở về nhà trong tâm trạng nặng như đá đè trĩu ngực. Nhưng khi cánh cửa cũ kỹ bật mở, cả hai đã hiểu rằng nghiệp lực không bao giờ chờ con người sẵn sàng. Nó đến đúng lúc bản thân phải đối diện. Ngay khi bước vào ngôi nhà tối om, dù trước khi đi bà Hà còn nhớ rõ mình có bật đèn phòng khách, Tâm đưa tay bật công tắc, ánh sáng không sáng. Bà Hà chạm vào vai con trai, giọng run run. Đi kiểm tra cầu dao đi con. Nhưng ngay lúc ấy, trong bóng tối, tiếng trẻ con bật lên. Mẹ quên con nữa rồi. Cả hai đông cứng, Tâm bước lùi theo phản xạ. Còn bà Hà cảm giác toàn thân lạnh buốt, đôi chân run đến không nâng nổi cơ thể. Đó không phải tiếng gió, không phải tiếng mèo, không phải bất kỳ âm thanh nào đời người có thể lẫn lộn. Đó là tiếng của một đứa trẻ, rất gần, rất rõ, như đang đứng ngay trước mặt họ. Một làn gió lạnh buốt thổi dọc theo hành lang. Bà Hà thều thào. Con ở đâu? Bóng tối như co lại, tụ thành một mảng mờ giữa phòng khách. Tiếng trẻ con bật cười khe khẽ. Con ở đây mà mẹ. Mẹ nhìn đi. Tâm bật chiếc đèn pin trên điện thoại. Luồng sáng hướng về phía bóng mở. Và lần đầu tiên, hình dạng của đứa bé hiện ra rõ ràng trong ngôi nhà này. Dáng nhỏ như đứa trẻ 3-4 tuổi, da tái xanh, đôi mắt trũng sâu, nhưng trong ánh mắt ấy lại mang một nỗi buồn vô đáy, như cả trăm kiếp oán hờn tích tụ. Bà Hà bật khóc. Con là con thật sao? Đứa bé không bước tới, chỉ đứng yên, giọng không còn oán hận như trước, mà là nỗi tủi phận, nức nở. Mẹ bỏ con, mẹ không cần con khóc mà mẹ không nghe. Con lạnh lắm. Tâm nhìn mẹ rồi nhìn đứa bé, trái tim như bị ai bóp nghẹt. Mẹ làm gì đi? Bà Hà quỳ sụp xuống, đôi tay run rẩy chạm vào khoảng không. Mẹ xin lỗi, mẹ sai rồi, mẹ sai thật rồi. Đứa bé nhìn bà, đôi mắt long lanh. Mẹ hứa gì với con ở chùa? Bà Hà nghẹn giọng. Mẹ hứa sẽ đưa con về nơi con đáng lẽ thuộc về, cho con một cái tên, và mẹ sẽ cầu siêu cho con mỗi ngày. Đứa bé im lặng hồi lâu rồi quay sang nhìn Tâm. Anh trai. Tâm giật mình. Em gọi tôi là gì? Anh trai. Giọng đứa bé dịu đi. Nếu mẹ không bỏ con, chắc con đã được sinh ra, chắc con đã chạy theo anh ngoài sân. Câu nói khiến Tâm nghẹn họng, nước mắt trào ra không kiểm soát. Bà Hà cố gắng bình tĩnh, giọng run rẩy. Con muốn mẹ làm gì để con được siêu thoát? Con nói mẹ nghe với. Đứa bé trực khóc. Con lạnh, con đói, con sợ, nhiều lắm. Mẹ biết. Mẹ xin lỗi con. Nhưng... Đứa bé tiến đến một bước. Con không muốn hại mẹ. Con chỉ muốn được đi thôi. Lời nói ấy như một nhát dao cứa vào tim bà Hà. Mẹ sẽ giúp con đi. Con nói đi, con cần gì? Đứa bé nhìn quanh căn nhà. Con bị bỏ rơi trong tối tăm. Con muốn ánh sáng, muốn nghe kinh, muốn được gọi đúng tên. Tiếng gió rít ngang mái nhà, mang theo cảm giác như nhiều linh khí tụ lại. Một vật gì đó rơi xuống từ bàn thờ tổ tiên, một tấm hình của ông nội Tâm. Rồi đứa bé nói tiếp. Nhưng không chỉ thế, con còn bị giữ lại bởi oán khí của mẹ. Bà Hà ngẩn người. Mẹ giữ con. Mỗi lần mẹ khóc, mỗi lần mẹ nhớ lại, mỗi lần mẹ thấy tội lỗi, mẹ lại kéo con về. Dù con muốn đi, cũng không thoát. Câu nói khiến bà Hà nghẹt thở. Hóa ra suốt thời gian qua, chính lòng hối hận bất tận của bà là sợi xích khóa chặt linh hồn non nớt ấy vào thế gian. Tâm đỡ mẹ, nhưng bà lắc đầu, lập tức quỳ thẳng lưng trước đứa bé. Con ơi, từ giờ mẹ không níu lại nữa. Mẹ cầu xin con được siêu sinh. Mẹ sẽ giải thoát con khỏi nỗi đau mà mẹ gây ra. Đứa bé khóc thành tiếng. Con không muốn ở lại đây nữa. Một khoảng lặng rất dài. Cuối cùng đứa bé nói. Mẹ làm lễ cho con đi. Ở ngôi chùa lúc trước. Nhưng phải đưa con theo. Con không muốn đi một mình. Tâm và bà Hà nhìn nhau rồi đồng loạt gật đầu. Được, con theo mẹ. Ngay khi câu nói vừa dứt, bóng đứa bé từ từ tan ra thành một làn khói trắng.
bám theo bà Hà như một vệt sáng nhẹ nhẹ. Không còn oán khí như những lần trước, chỉ còn sự mong manh của một sinh linh trực chờ được giải thoát. Hành trình đưa con về nơi cuối. Trời vừa hửng sáng, bà Hà và Tâm vội vàng chuẩn bị lễ. Hoa sen trắng, áo cúng nhỏ, một mảnh giấy ghi tên đứa bé mà bà đặt: Tuệ Minh. Khi đặt mảnh giấy lên bàn, luồng sáng mờ dưới chân bà khẽ đập nhẹ như một lời đáp. Con thích tên này sao? Bà Hà hỏi. Không có tiếng nói, nhưng không khí như dịu lại. Họ lên chùa. Vừa đến cổng, đứa bé hiện ra thấp thoáng trong bóng cây, không còn đáng sợ, không còn lạnh lẽo, mà như một đứa trẻ đang đứng đợi mẹ. Sư trụ trì đã chờ sẵn, như biết trước họ sẽ đến. Hôm nay sẽ là ngày cuối cùng của oan khí này. Nhưng người mẹ phải thành tâm buông bỏ. Nếu trong lòng vẫn còn chấp, còn tự trách, thì đứa bé vẫn sẽ bị kéo lại. Bà Hà nghẹn ngào, chắp tay. Con buông rồi, con chỉ mong con của con được bình yên. Lễ siêu độ bắt đầu. Tiếng chuông ngân, tiếng mõ vang đều, tiếng kinh A-di-đà lan rộng khắp gian điện. Đứa bé đứng sau lưng bà Hà, nhìn mọi thứ bằng đôi mắt mở to. Khi bài kinh đến đoạn hồi hướng, thân hình nhỏ bé ấy bắt đầu sáng lên như một ngọn lửa xanh li ti. Sư trụ trì nói khẽ: Hãy nói lời cuối cùng với con. Bà Hà quay lại, nước mắt tuôn như suối. Con ơi, tha cho mẹ. Đi đi con, đi đến nơi con được thương yêu. Đứa bé run run bước lại gần, bàn tay nhỏ chạm lên tay bà. Lần đầu tiên có sự tiếp xúc thật. Tạm biệt mẹ. Tạm biệt con đi đây. Một luồng sáng trắng bùng lên, mềm mại như hơi thở. Gió thổi thốc lên một lần duy nhất, mạnh nhưng ấm. Rồi bóng đứa bé tan biến hoàn toàn, không để lại nỗi sợ, không để lại lạnh lẽo, chỉ còn hương hoa sen thoang thoảng trong gió. Nghiệp được hóa giải. Tối hôm ấy lần đầu sau nhiều tuần, căn nhà trở nên ấm áp lạ thường. Đèn bật sáng bình thường, không còn tiếng động kỳ lạ, không còn giấc mơ nặng nề, không còn bóng ai đứng ở góc phòng nhìn vào. Bà Hà thắp nhang trước bàn thờ, khấn nguyện thật khẽ. Tuệ Minh ơi, nếu con đã yên ổn thì mẹ cảm ơn con. Nếu kiếp sau hữu duyên, mẹ xin được gặp con bằng một hình hài trọn vẹn để bù đắp tất cả. Khói nhang bay lên, tạo thành một vòng xoáy nhỏ, rồi tan như một lời chào. Tâm nhìn mẹ, nhẹ giọng. Con tin em ấy đi rồi. Bà Hà gật đầu, đôi mắt mệt nhưng yên bình. Nhưng mẹ sẽ không quên và cũng không tự trách nữa. Mẹ sẽ sống thật tốt để hồi hướng cho con. Đêm hôm đó, cả hai ngủ ngon giấc. Lần đầu tiên sau nhiều tháng, không còn tiếng gọi, không còn hơi lạnh, chỉ có sự bình an. Một sự bình an được đánh đổi bằng rất nhiều nước mắt, nỗi đau và sự tỉnh thức. Lời kết cho một nghiệp báo. Nghiệp phá thai không chỉ là nghiệp của đứa bé, mà còn là nghiệp của sự vô minh, của nỗi sợ, của sự lựa chọn trong phút yếu lòng. Nhưng không có nghiệp nào không thể hóa giải khi con người biết quay đầu, biết ăn năn, biết làm lành, biết buông bỏ đúng cách. Tuệ Minh đã đi, nhưng bài học còn ở lại. Bài học về sinh mạng chưa kịp chào đời, bài học về nhân, quả, oán nghiệp và cách giải. Bà Hà hiểu rằng không ai chạy trốn được nghiệp báo, nhưng ai cũng có thể chuyển hóa nghiệp báo nếu còn biết hướng thiện. Và từ ngày hôm đó, mỗi tối trước khi ngủ, bà đều thì thầm một câu duy nhất: con đi thanh thản nhé, và tha thứ cho mẹ. Đó là cách bà tiễn một sinh linh bé nhỏ bước về phía ánh sáng, và cũng là cách bà tự đưa chính mình ra khỏi bóng tối của tội lỗi.